Ông Hoàng bất ngờ nắm chặt lá đơn xin nghỉ việc trên tay, ánh mắt đỏ ngầu nhìn Linh đang quay lưng bước về phía cửa. Căn phòng rộng lớn chìm trong im lặng đến nghẹt thở. Sau tất cả những sóng gió, những lời đàm tiếu và những đêm dài đầy giằng xé, đây có lẽ là khoảnh khắc cuối cùng họ còn được đứng gần nhau. Nếu hôm nay em bước ra khỏi cánh cửa đó, có thể chúng ta sẽ không bao giờ gặp lại nữa, giọng ông khàn đi. Linh khựng lại vài giây, đôi vai run nhẹ nhưng không quay đầu. Cô sợ chỉ cần nhìn người đàn ông ấy thêm một lần nữa, mọi quyết tâm sẽ sụp đổ. Nước mắt lặng lẽ rơi xuống. Em đã từng nghĩ chúng ta có thể vượt qua tất cả, Linh nghẹn ngào. Nhưng em không thể tiếp tục sống trong cảm giác mình đang làm tổn thương quá nhiều người. Ông Hoàng siết chặt bàn tay, lần đầu tiên trong cuộc đời, người đàn ông quyền lực ấy cảm thấy bất lực đến vậy. Ngoài cửa kính, thành phố vẫn sáng đèn, nhưng thế giới của hai người dường như đang sụp đổ từng chút một. Liệu tình yêu có đủ mạnh để giữ họ ở lại, hay đây sẽ là lời chia tay đau đớn nhất của cả cuộc đời? Hãy cùng theo dõi câu chuyện ngay sau đây. Linh bước xuống chiếc xe khách cũ kỹ vào một buổi sáng đầu thu, trong tay chỉ có một chiếc vali nhỏ cùng vài bộ quần áo giản dị. Thành phố trước mặt đông đúc và xa lạ đến mức khiến cô có chút choáng ngợp. Từ một cô gái sinh ra trong gia đình nghèo ở vùng quê, nơi mẹ cô quanh năm bán rau ngoài chợ còn cha đã mất từ khi cô còn nhỏ, Linh luôn mang trong lòng khát vọng phải đổi đời bằng chính năng lực của mình. Những năm tháng đại học là chuỗi ngày, vừa học vừa làm, có những hôm cô chỉ ngủ vài tiếng đồng hồ để kịp hoàn thành bài tập, rồi sáng sớm lại đi phục vụ quán cà phê. Chính vì thế, khi cầm trên tay giấy báo trúng tuyển vào tập đoàn Hoàng gia, một trong những tập đoàn lớn nhất thành phố, Linh đã bật khóc vì hạnh phúc. Cô biết đây có thể là cơ hội duy nhất giúp mình thay đổi số phận. Ngày đầu tiên đến công ty, Linh gần như không dám tin vào mắt mình. Tòa nhà cao hàng chục tầng với những bức tường kính sáng bóng, nhân viên ai cũng ăn mặc lịch sự và chuyên nghiệp. Cô đứng trước cửa một lúc lâu để lấy lại bình tĩnh, rồi mới bước vào. Trái tim đập liên hồi khi biết mình được phân công làm thư ký trực tiếp cho Chủ tịch Hoàng, người đàn ông nổi tiếng trong giới kinh doanh mà báo chí thường nhắc đến như một huyền thoại. Nhiều người nói ông là người quyết đoán, lạnh lùng và cực kỳ khắt khe. Chỉ một sai sót nhỏ cũng có thể khiến nhân viên mất việc. Nghe những lời đó, Linh vừa hồi hộp vừa lo lắng. Buổi gặp đầu tiên diễn ra ngắn ngủi. Khi cánh cửa phòng chủ tịch mở ra, Linh nhìn thấy một người đàn ông đứng tuổi trong bộ vest màu đen được cắt may hoàn hảo. Mái tóc đã điểm vài sợi bạc, nhưng khuôn mặt vẫn toát lên sự uy nghiêm và bản lĩnh của một người từng trải. Ông chỉ nhìn cô vài giây, rồi nói bằng giọng trầm thấp, cô là thư ký mới. Linh vội vàng gật đầu. Ông đặt tập tài liệu xuống bàn rồi nói, tôi không quan tâm cô học trường nào hay có thành tích gì. Điều tôi cần là kết quả công việc. Chỉ một câu nói đơn giản, nhưng đủ khiến cô hiểu rằng những ngày phía trước sẽ không hề dễ dàng. Những tuần đầu tiên thực sự là khoảng thời gian đầy áp lực. Lịch làm việc của ông Hoàng dày đặc đến mức nhiều khi Linh phải ghi chép liên tục từ sáng đến tối. Có những hôm vừa kết thúc cuộc họp này đã phải chuẩn bị tài liệu cho cuộc họp khác. Có hôm cô về đến phòng trọ thì đã gần nửa đêm. Sai sót đầu tiên cũng nhanh chóng xuất hiện khi cô nhầm giờ hẹn của một đối tác quan trọng. Dù sự việc được xử lý kịp thời, nhưng cô vẫn bị ông Hoàng nhắc nhở nghiêm khắc. Tối hôm đó, Linh ngồi một mình trong căn phòng trọ nhỏ, nhìn màn mưa ngoài cửa sổ và bật khóc. Cô cảm thấy bản thân quá nhỏ bé giữa thành phố rộng lớn này. Nhưng Linh không phải là người dễ dàng bỏ cuộc. Cô dành nhiều thời gian hơn để học hỏi, nghiên cứu cách làm việc của chủ tịch và cố gắng hoàn thiện bản thân từng ngày. Dần dần, mọi thứ bắt đầu thay đổi. Cô không còn bối rối trước những lịch trình dày đặc, những tài liệu được chuẩn bị chính xác hơn, những cuộc hẹn được sắp xếp khoa học hơn. Ngay cả những nhân viên lâu năm trong công ty cũng bắt đầu công nhận năng lực của cô. Ông Hoàng là người đầu tiên nhận ra sự thay đổi ấy. Dù không bao giờ khen ngợi trực tiếp, nhưng ông bắt đầu giao cho Linh nhiều nhiệm vụ quan trọng hơn. Đó là dấu hiệu cho thấy ông đã tin tưởng cô. Với một người khó tính như ông, sự tin tưởng ấy quý giá hơn bất kỳ lời khen nào. Thời gian trôi qua, Linh dần hiểu rằng phía sau hình ảnh vị chủ tịch quyền lực là một con người cô đơn. Ông gần như sống trong công việc. Mỗi ngày đều đến công ty từ rất sớm và ra về rất muộn. Có những tối cả tòa nhà đã tắt đèn gần hết, nhưng phòng chủ tịch vẫn còn sáng. Một lần vô tình mang tài liệu vào phòng, Linh nhìn thấy ông đang ngồi lặng lẽ bên cửa sổ, ánh mắt xa xăm nhìn xuống dòng xe cộ phía dưới. Khoảnh khắc ấy khiến cô bất ngờ. Người đàn ông mà ai cũng nghĩ mạnh mẽ và hoàn hảo dường như cũng mang trong lòng những nỗi niềm riêng không thể chia sẻ cùng ai. Còn ông Hoàng, sau nhiều năm làm việc với hàng trăm nhân viên, cũng dần chú ý đến Linh theo một cách khác. Ông nhận ra cô luôn là người cuối cùng rời văn phòng khi công việc chưa xong.
Ông nhận ra mỗi sáng trên bàn làm việc của mình đều có sẵn tài liệu được sắp xếp gọn gàng. Ông nhận ra cô chưa bao giờ viện lý do hay than phiền dù phải làm việc dưới áp lực rất lớn. Sự tận tâm ấy khiến ông cảm thấy quý mến cô hơn những nhân viên khác. Một buổi tối cuối năm, công ty tổ chức cuộc họp kéo dài đến tận khuya. Sau khi mọi người đã về hết, Linh vẫn ngồi chỉnh sửa bản báo cáo cho ngày hôm sau. Khi bước ra khỏi phòng họp, ông Hoàng nhìn thấy ánh đèn còn sáng ở bàn làm việc của cô. Ông chậm rãi bước đến. Linh giật mình đứng dậy khi thấy chủ tịch xuất hiện. Vẫn chưa về sao? Dạ, em muốn hoàn thành phần này rồi mới nghỉ. Ông nhìn đồng hồ. Đã hơn 11 giờ đêm. Cô không mệt ạ? Linh mỉm cười, có chứ ạ. Nhưng em sợ sáng mai không kịp. Lần đầu tiên, ông Hoàng không còn giữ vẻ lạnh lùng thường thấy. Ông chỉ khẽ gật đầu rồi nói, đừng làm việc đến kiệt sức. Đó là một câu nói rất bình thường, nhưng không hiểu sao nó khiến Linh cảm thấy ấm lòng. Từ hôm ấy, giữa họ bắt đầu xuất hiện những cuộc trò chuyện nhiều hơn ngoài công việc. Ban đầu chỉ là những câu hỏi đơn giản về sức khỏe, về gia đình, về cuộc sống. Rồi dần dần, cả hai hiểu nhau nhiều hơn. Linh biết ông Hoàng thường xuyên mất ngủ, biết ông thích uống cà phê đen không đường, biết ông ghét sự giả dối và rất coi trọng lòng trung thành. Còn ông Hoàng biết cô luôn gửi phần lớn lương về quê cho mẹ. Biết cô gần như không mua sắm gì cho bản thân. Biết phía sau nụ cười dịu dàng ấy là cả một hành trình dài đầy vất vả. Mỗi ngày trôi qua, khoảng cách giữa vị chủ tịch quyền lực và cô thư ký trẻ dường như ngắn lại một chút. Không ai trong số họ nhận ra rằng sự quan tâm ban đầu đang dần biến thành một thứ cảm xúc khác. Một thứ cảm xúc nguy hiểm nhưng cũng rất khó cưỡng lại. Và chính từ những lần gặp gỡ tưởng như bình thường ấy, một câu chuyện tình đầy sóng gió đã âm thầm bắt đầu, kéo theo những biến cố mà cả hai không thể nào ngờ tới. Sau khoảng thời gian dài làm việc cùng nhau, Linh và ông Hoàng bắt đầu trở thành những người đặc biệt trong cuộc sống của đối phương. Ban đầu chỉ là những cuộc trò chuyện ngắn sau giờ làm, nhưng dần dần họ có những buổi gặp riêng bên ngoài công ty. Đó có thể là một quán cà phê yên tĩnh ở góc phố, một nhà hàng nhỏ không ai quen biết, hay đơn giản chỉ là những lần cùng ngồi nhìn thành phố lên đèn sau một ngày làm việc căng thẳng. Linh hiểu rất rõ rằng mình đang bước vào một vùng nguy hiểm. Cô nhiều lần tự nhủ phải giữ khoảng cách. Nhưng mỗi khi nhìn thấy sự cô đơn trong ánh mắt người đàn ông ấy, quyết tâm của cô lại lung lay. Ông Hoàng cũng không khá hơn. Hơn 20 năm trên thương trường, ông luôn biết cách kiểm soát mọi thứ. Nhưng lần đầu tiên, ông nhận ra có những cảm xúc không thể điều khiển bằng lý trí. Những tin nhắn ngày càng nhiều hơn. Những cuộc gọi không còn chỉ xoay quanh công việc. Có những đêm cả hai trò chuyện hàng giờ về cuộc đời, về những tiếc nuối, về những ước mơ chưa từng thực hiện. Linh dần trở thành người duy nhất ông Hoàng muốn tâm sự. Còn với Linh, ông Hoàng là người đầu tiên khiến cô cảm thấy được lắng nghe và thấu hiểu. Nhưng càng gần nhau, họ càng cảm thấy áp lực. Mỗi lần bước vào công ty, Linh đều có cảm giác những ánh mắt xung quanh đang dõi theo mình. Những lời đồn đoán bắt đầu xuất hiện nhiều hơn. Một vài đồng nghiệp thì thầm sau lưng. Có người ghen tị, có người mỉa mai, cũng có người cảnh báo cô nên dừng lại trước khi quá muộn. Điều khiến Linh đau đớn nhất không phải là những lời bàn tán ấy, mà là cảm giác tội lỗi ngày một lớn dần trong lòng. Cô biết ông Hoàng là người đã có gia đình. Dù cuộc hôn nhân ấy không còn hạnh phúc, nó vẫn tồn tại. Và sự xuất hiện của cô đang khiến mọi thứ trở nên phức tạp hơn. Trong khi đó, ở phía ông Hoàng, những mâu thuẫn trong gia đình ngày càng căng thẳng. Người vợ nhận ra sự thay đổi bất thường của chồng. Ông ít nói hơn, thường xuyên vắng nhà hơn và luôn mang theo vẻ trầm tư. Những cuộc tranh cãi xuất hiện ngày một nhiều. Ngôi nhà vốn lạnh lẽo nay lại càng ngột ngạt. Đỉnh điểm xảy ra vào một buổi tối khi Linh nhận được cuộc gọi từ ông Hoàng. Giọng ông trầm xuống khác thường. Ông nói rằng mình cảm thấy mệt mỏi và muốn gặp cô. Khi nhìn thấy vẻ tiều tụy của ông, Linh lần đầu tiên nhận ra phía sau sự thành công ấy là một người đàn ông đang kiệt sức vì áp lực và cô đơn. Khoảnh khắc đó, cả hai hiểu rằng mối quan hệ của họ đã vượt xa giới hạn của một chủ tịch và một thư ký. Không cần nói thành lời, họ đều biết tình cảm ấy đã trở nên quá sâu đậm. Nhưng càng yêu, họ càng sợ hãi. Sợ một ngày sự thật bị phơi bày. Sợ những người thân bị tổn thương. Sợ phải đối mặt với hậu quả của những lựa chọn mà mình đã tạo ra. Và chính khi cả hai còn đang loay hoay giữa tình yêu và trách nhiệm, một biến cố bất ngờ đã xảy ra, đẩy họ đến gần bờ vực mà không ai có thể quay đầu được nữa. Ông Hoàng khép cánh cửa phòng làm việc lại sau khi cuộc họp cuối cùng trong ngày kết thúc. Cả tầng lầu gần như đã vắng người. Ánh đèn vàng hắt xuống căn phòng rộng lớn, tạo nên cảm giác cô độc đến lạ. Linh vẫn ngồi ở chiếc bàn đối diện,
chăm chú rà soát lại những tài liệu cho cuộc họp sáng hôm sau. Một lúc lâu không ai nói gì. Tiếng gõ bàn phím đều đều vang lên giữa không gian yên tĩnh. Ông Hoàng nhìn sang Linh. Đã rất nhiều lần ông muốn nói điều gì đó, nhưng rồi lại thôi. Ông là chủ tịch của cả một tập đoàn, là người luôn quyết đoán trước những thương vụ hàng trăm tỷ đồng. Thế nhưng trước cô gái ấy, ông lại cảm thấy khó khăn hơn bao giờ hết. Linh dạ, có bao giờ em nghĩ đến việc nghỉ việc không? Linh ngẩng đầu lên, hơi bất ngờ. Em chưa từng nghĩ đến. Ông Hoàng khẽ cười buồn. Có lẽ em nên nghĩ đến điều đó. Linh im lặng. Cô hiểu ý ông muốn nói gì. Những lời đồn trong công ty ngày càng nhiều, những ánh mắt dò xét xuất hiện ở khắp nơi. Cả hai đều biết mối quan hệ giữa họ đã không còn đơn giản như trước. Em nghĩ rồi thì ai giúp anh? Linh cố gượng cười. Câu nói ấy khiến căn phòng chìm vào im lặng. Đó chỉ là một câu nói rất bình thường, nhưng cả hai đều hiểu bên trong nó chứa đựng nhiều cảm xúc hơn thế. Ông Hoàng quay người, nhìn ra cửa kính. Thành phố bên dưới vẫn sáng rực, hàng nghìn người đang tất bật với cuộc sống của riêng mình. Còn ông, người tưởng như có tất cả, lại cảm thấy mình đang dần đánh mất quyền kiểm soát cuộc đời. Từ ngày Linh xuất hiện, những buổi tối ở công ty không còn lạnh lẽo như trước, những chuyến công tác không còn dài đằng đẵng, những áp lực tưởng chừng không thể chia sẻ giờ đã có người lắng nghe. Nhưng chính điều đó lại khiến ông sợ hãi. Bởi ông hiểu rõ một sự thật rằng càng gắn bó với Linh bao nhiêu, ngày chia xa sẽ càng đau đớn bấy nhiêu. Linh cũng vậy. Có những đêm trở về phòng trọ, cô nhìn điện thoại rất lâu rồi lại đặt xuống. Cô biết mình không nên tiếp tục, nhưng tình cảm vốn không phải thứ có thể bật tắt theo ý muốn. Mâu thuẫn trong lòng cô ngày càng lớn. Một bên là tình cảm chân thành, một bên là đạo đức và trách nhiệm. Đỉnh điểm xảy ra khi một nhân viên vô tình bắt gặp Linh bước ra từ phòng chủ tịch sau giờ làm muộn. Chỉ vài giờ sau, cả công ty đã xuất hiện những lời bàn tán mới. Không khí trở nên căng thẳng hơn bao giờ hết. Lần đầu tiên trong nhiều tháng, Linh cảm thấy sợ hãi thực sự. Cô bắt đầu nhận ra rằng bí mật giữa cô và ông Hoàng sẽ không thể che giấu được mãi. Và trong khi cả hai còn đang cố gắng tìm lối thoát cho mối quan hệ đầy mâu thuẫn ấy, một người khác đã âm thầm bắt đầu điều tra mọi chuyện. Đó chính là vợ của ông Hoàng. Bà đã nhận ra những thay đổi bất thường của chồng mình. Và bà quyết tâm tìm ra sự thật bằng mọi giá. Từ ngày những lời đồn xuất hiện trong công ty, cuộc sống của Linh không còn bình yên như trước. Mỗi buổi sáng bước vào thang máy, cô đều cảm nhận được những ánh mắt tò mò đang hướng về phía mình. Những cuộc trò chuyện bỗng im bặt khi cô đi ngang qua. Những nụ cười xã giao giờ đây dường như mang theo sự dò xét. Linh cố tỏ ra bình thường, nhưng trong lòng cô hiểu rõ rằng mọi chuyện đang dần vượt khỏi tầm kiểm soát. Ông Hoàng cũng nhận ra điều đó. Là người từng trải qua vô số sóng gió trên thương trường, ông hiểu rằng tin đồn đôi khi còn nguy hiểm hơn sự thật. Một khi đã lan truyền, nó sẽ lớn dần theo trí tưởng tượng của người khác. Ông nhiều lần muốn chủ động giữ khoảng cách với Linh để bảo vệ cô, nhưng mỗi khi nhìn thấy sự mệt mỏi hiện rõ trong ánh mắt cô gái trẻ ấy, ông lại không đành lòng. Một buổi chiều muộn, khi cơn mưa mùa hạ bất ngờ đổ xuống thành phố, Linh đứng trước cửa công ty, nhìn dòng người hối hả chạy tránh mưa. Cô không mang theo ô. Trong lúc còn đang bối rối, một chiếc xe quen thuộc dừng lại bên lề đường. Ông Hoàng hạ cửa kính xuống. Lên xe đi, mưa lớn thế này em không về được đâu. Linh do dự vài giây rồi cuối cùng bước lên xe. Không ai biết rằng ở phía bên kia đường, có một ánh mắt đang âm thầm quan sát tất cả. Đó là bà Mai, vợ của ông Hoàng. Thời gian gần đây, bà nhận thấy chồng mình thay đổi quá nhiều. Ông thường xuyên về muộn, điện thoại luôn để chế độ im lặng. Những bữa cơm gia đình ngày càng thưa thớt. Linh cảm của một người vợ mách bảo rằng có điều gì đó không bình thường. Chiếc xe lăn bánh giữa cơn mưa, nặng hạt. Bà Mai lặng lẽ nhìn theo. Trong lòng bà bắt đầu xuất hiện một nỗi bất an mà chính bà cũng không muốn tin là thật. Những ngày sau đó, bà âm thầm tìm hiểu. Bà không làm ầm ĩ, không chất vấn, không ghen tuông. Chính sự im lặng ấy mới đáng sợ. Bà quan sát mọi thứ. Từng cuộc gọi, từng chuyến công tác, từng thay đổi nhỏ của chồng. Càng tìm hiểu, bà càng nhận ra khoảng cách giữa mình và ông Hoàng đã lớn đến mức nào. Trong khi đó, Linh sống trong sự giằng xé ngày một nặng nề. Cô biết mình không phải người xấu. Cô chưa từng có ý định phá vỡ hạnh phúc của bất kỳ ai. Nhưng tình cảm là thứ đôi khi đến ngoài ý muốn. Điều khiến cô đau khổ nhất là mỗi ngày trôi qua, cô lại càng khó rời xa người đàn ông ấy.
Một tối muộn, sau khi hoàn thành công việc, Linh ngồi một mình trong văn phòng tối om. Cô nhìn những ánh đèn xa xa ngoài cửa kính rồi bất giác nhớ đến mẹ ở quê. Nếu Mạo biết chuyện này, liệu mẹ có còn tự hào về cô nữa không? Ý nghĩ ấy khiến sống mũi cô cay cay. Lần đầu tiên, Linh cảm thấy bản thân đang đi sai đường. Ở một nơi khác, ông Hoàng cũng không khá hơn. Ông từng nghĩ mình có thể kiểm soát mọi việc. Nhưng giờ đây, ông nhận ra mình đang đứng trước một ngã rẽ khó khăn nhất cuộc đời. Gia đình, sự nghiệp, danh dự và tình cảm. Không có lựa chọn nào không khiến ai đó tổn thương. Biến cố thực sự xảy ra trong lễ kỷ niệm thành lập tập đoàn. Hôm đó có mặt rất nhiều cổ đông, đối tác và giới truyền thông. Mọi thứ diễn ra hoàn hảo cho đến khi một số hình ảnh riêng tư của ông Hoàng và Linh xuất hiện trên điện thoại của nhiều người tham dự. Không có bằng chứng về điều gì sai trái. Chỉ là những khoảnh khắc họ gặp nhau ngoài giờ làm việc. Nhưng chừng đó đã đủ. Chỉ trong vài giờ, tin đồn lan khắp công ty. Điện thoại của Linh liên tục nhận được tin nhắn. Mạng xã hội bắt đầu xuất hiện những lời bàn tán. Cổ đông yêu cầu ban lãnh đạo giải trình. Một số đối thủ cạnh tranh nhanh chóng lợi dụng cơ hội để gây áp lực. Mọi thứ sụp đổ nhanh hơn bất kỳ ai tưởng tượng. Linh trở thành tâm điểm của mọi chỉ trích. Có người gọi cô là kẻ cơ hội. Có người cho rằng cô muốn đổi đời bằng tình cảm. Không ai quan tâm sự thật là gì. Họ chỉ tin vào điều họ muốn tin. Những ngày tiếp theo là chuỗi ngày tăm tối nhất cuộc đời cô. Cho đến một buổi sáng, Linh bước vào phòng chủ tịch với một phong bì trên tay. Ông Hoàng nhìn thấy phong bì ấy liền hiểu tất cả. Đón xin nghỉ việc. Căn phòng chìm trong im lặng. Ngoài cửa kính, thành phố vẫn nhộn nhịp như mọi ngày. Nhưng đối với hai người, mọi thứ dường như đã dừng lại. Em đã suy nghĩ rất kỹ rồi. Linh nói khẽ. Đây là lựa chọn tốt nhất. Ông Hoàng không trả lời ngay. Ông nhìn cô rất lâu. Người con gái từng mang đến cho ông những khoảng thời gian bình yên hiếm hoi giờ đang đứng trước mặt ông để nói lời chia tay. Không phải chia tay một mối tình, mà là chia tay cả một phần ký ức. Cuối cùng ông chỉ hỏi, em có hối hận không? Linh khẽ mỉm cười. Nụ cười buồn nhất từ trước đến nay. Điều em hối hận không phải là gặp anh. Điều em hối hận là gặp anh quá muộn. Nói xong, cô quay người bước ra khỏi phòng. Không ngoảnh đầu lại. Bởi cô biết chỉ cần quay đầu, cô sẽ không đủ mạnh mẽ để rời đi. Cánh cửa khép lại. Khép lại một câu chuyện kéo dài bằng những cảm xúc chân thành nhưng không thể có kết thúc trọn vẹn. Có những người đến với nhau không phải để ở bên nhau mãi mãi, mà để dạy nhau một bài học về yêu thương, về trách nhiệm và về những điều không thể thay đổi trong cuộc đời. Và đôi khi, điều đau lòng nhất không phải là mất đi người mình yêu, mà là phải tự tay buông bỏ người ấy khi trái tim vẫn còn rất nhiều yêu thương. Cuộc đời vốn không phải cuốn tiểu thuyết nào cũng có một cái kết viên mãn. Có những người sinh ra để đi cùng nhau đến cuối con đường, nhưng cũng có những người chỉ xuất hiện trong đời nhau như một cơn gió, đủ để làm rung động cả trái tim rồi lặng lẽ rời đi. Linh đã chọn rời xa, không phải vì cô hết yêu, cũng không phải vì những lời đàm tiếu ngoài kia, mà bởi cô hiểu rằng có những tình cảm càng cố giữ lại, càng khiến nhiều người tổn thương hơn. Đôi khi, buông tay người mình yêu mới là sự hy sinh lớn nhất. Ông Hoàng vẫn ở lại với cuộc sống của mình, với những trách nhiệm mà ông không thể trốn tránh. Còn Linh mang theo những ký ức đẹp nhất cất sâu vào trong tim. Họ không còn thuộc về nhau, nhưng cũng chẳng thể hoàn toàn quên nhau. Nhiều năm sau, khi nhìn lại quãng thời gian ấy, có lẽ cả hai sẽ không còn oán trách số phận. Bởi dù kết thúc dang dở, họ đã từng gặp được một người khiến trái tim mình rung động thật lòng. Và có lẽ, điều đáng tiếc nhất trong cuộc đời không phải là yêu sai người, mà là gặp đúng người vào sai thời điểm. Còn bạn, nếu là Linh, bạn sẽ lựa chọn ở lại vì tình yêu hay ra đi để giữ lấy những điều đúng đắn? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Tôi rất muốn đọc suy nghĩ của mỗi người về câu chuyện này. Nếu thấy câu chuyện ý nghĩa, hãy nhấn like để ủng hộ kênh. Đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện đời, chuyện tình và những góc khuất cảm xúc đầy suy ngẫm trong các video tiếp theo. Cảm ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe. Chúc bạn luôn tìm được hạnh phúc đúng người, đúng thời điểm và biết trân trọng những người đang ở bên cạnh mình hôm nay.